Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Khi đời không như ý. Tập 3. Khi chuyện xấu xảy ra, ta nên làm gì với chính tâm mình? Trong tập trước, chúng ta đã đi sâu vào câu hỏi: khổ đau thật sự đến từ đâu? Không chỉ từ hoàn cảnh, mà chủ yếu từ tâm bám chấp vào cái tôi, vào những gì vô thường. Khi thấy được gốc rễ này, khổ không còn mù mờ, và con người bắt đầu có khả năng chuyển hóa. Khi chuyện xấu xảy ra, phản ứng đầu tiên của con người thường không nằm ở bên ngoài, mà bùng lên ngay trong tâm. Chưa kịp làm gì, chưa kịp nghĩ cách giải quyết, thì tâm đã rồi. Sợ hãi, oán trách, hoang mang, tức giận, tất cả đến rất nhanh. Và cũng rất thật. Lama Zopa Rinpoche, Vilatma, bậc đạo sư lớn của Phật Pháp Tây Tạng, không bao giờ trách con người vì những phản ứng đó. Ngài nói rõ, phản ứng là điều tự nhiên của tâm chưa được huấn luyện. Vấn đề không phải là có phản ứng hay không, mà là sau phản ứng đó, ta làm gì với tâm mình. Trong Phật Pháp, điều này rất quan trọng. Nếu không hiểu rõ, người mới học dễ rơi vào hai thái cực sai lạc. Một là cổ đè nén cảm xúc, nghĩ rằng tu là không được buồn, không được sợ. Hai là buông xuôi theo cảm xúc, nghĩ rằng cứ để tâm muốn sao cũng được. Cả hai đều không phải là con đường mà Phật Pháp chỉ ra. Lama Zopa Rinpoche từng nói một câu rất gần gũi. Khi chuyện xấu xảy ra, đừng vội làm gì lớn, trước hết hãy đặt tâm xuống. Đặt tâm xuống không có nghĩa là bộ mặt vấn đề, mà là tạm thời không để tâm bị cuốn trôi. Ngài giải thích rằng, khi tâm đang rồi, mỗi quyết định đưa ra đều dễ sai. Lúc đó, điều quan trọng nhất không phải là tìm câu trả lời ngay, mà là không làm cho tâm rối thêm. Chỉ cần thêm một vòng suy nghĩ oán trách, khổ đã nhân lên rất nhiều. Trong Phật Pháp có một khái niệm căn bản gọi là chánh niệm. Chánh niệm không phải là tập trung cân nhắc, cũng không phải là cố gắng nghĩ tích cực. Chánh niệm đơn giản là biết rõ điều đang xảy ra trong tâm mà không phán xét. Khi chuyện xấu đến, nếu tâm đang sợ thì chỉ cần biết tâm đang sợ. Không cần mang mình yếu đuối, không cần ép mình mạnh mẽ, chỉ cần thấy rõ. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, ngay khoảnh khắc thấy rõ đó, tâm đã bớt bị cuốn đi rồi. Một điểm rất quan trọng mà Ngài thường nhấn mạnh là đừng đồng nhất mình với cảm xúc. Cảm xúc đến rời đi. Nhưng vì không thấy điều này, con người thường nghĩ, tôi chính là nỗi sợ này, tôi chính là nỗi buồn này. Phật Pháp không dạy phủ nhận cảm xúc, nhưng dạy nhìn cảm xúc như một hiện tượng đang sinh, đang diệt. Ngài hay dùng những ví dụ, mây kéo đến che bầu trời, nhưng không phải bầu trời biến mất. Cảm xúc cũng vậy. Nó che tâm, nhưng không phải là toàn bộ tâm. Khi hiểu điều này, người ta bắt đầu có khoảng cách vừa đủ để thở. Một khái niệm khác dễ bị hiểu sai là nhẫn nhục. Nhiều người nghĩ nhẫn nhục là chịu đựng, cắn răng cho qua. Lama Zopa Rinpoche nói rất rõ, nhẫn nhục trong Phật Pháp không phải là dồn nén. Nhẫn nhục là không để tâm phản ứng theo thói quen gây khổ. Khi bị tổn thương, phản xạ quen thuộc là nổi giận hoặc tự trách. Nhẫn nhục không phải là cam giận, mà là thấy rõ cơn giận đang sinh và không để nó điều khiển lời nói, hành động. Chỉ cần không tiếp nhiên liệu cho nó, cơn giận tự yếu đi. Lama Zopa Rinpoche còn chỉ ra một bước rất sâu, nhưng cũng rất thực tế. Ngài nói, khi chuyện xấu xảy ra, nếu tâm chỉ xoay quanh tôi đang khổ, thì khổ không có lối ra. Nhưng nếu ngay lúc đó, tâm có thể mở ra nghĩ đến người khác, những người cũng đang đau, đang bệnh, đang mất mát, thì khổ bắt đầu chuyển hóa. Điều này không có nghĩa là phủ nhận nỗi đau của mình. Nó chỉ có nghĩa là tâm không còn bị nhốt trong cái tôi. Khi tâm mở ra, dù chỉ một chút, cảm giác ngột ngạt cũng giảm. Trong Phật Pháp, đây là hạt giống của tâm từ bi. Từ bi không phải là thứ gì cao siêu. Nó bắt đầu từ việc thấy rằng mình không phải người duy nhất đang khổ. Lama Zopa Rinpoche từng nói,
Khi nghĩ đến nỗi khổ của người khác, khổ của mình không biến mất, nhưng nó không còn cô độc. Ngài cũng nhắc rất kỹ để người mới không hiểu sai. Phật Pháp không dạy dùng từ bi để ép mình chịu đựng những điều không đúng. Nếu cần bảo vệ thân, bảo vệ sự an toàn, vẫn phải làm. Nhưng trong khi làm, tâm không mang theo hận thù, không nuôi dưỡng oán độc. Khi chuyện xấu xảy ra, Phật Pháp không đưa ra một công thức cứng nhắc, nhưng có một hướng đi rất rõ. Trước hết, không làm tâm thêm loạn, sau đó nhìn rõ tâm đang vận hành, rồi dần dần mở tâm ra khỏi cái tôi chật hẹp. Lama Zopa Rinpoche thường nói rằng, không cần phải tự giỏi, chỉ cần bớt làm khổ mình là đã đi đúng hướng rồi. Khi tâm bớt chồng cụ, bớt dằn vật, thì ngay giữa hoàn cảnh khó, vẫn có một khoảng lặng rất thật. Phật Pháp không dạy con người phải kiểm soát mọi thứ xảy ra trong đời. Phật Pháp chỉ dạy cách không để tâm bị cuốn trôi theo mọi thứ xảy ra. Và đó là điều có thể học được, từng chút một, ngay trong những lúc đời không như ý. Tập này dừng lại ở đây, ở chỗ rất thực. Khi chuyện xấu xảy ra, điều quan trọng không phải là phải làm cho xong mọi việc ngay, mà là đừng để tâm mình gãy trước. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhìn lại bệnh tật, mất mát và thất bại dưới ánh sáng của Phật Pháp để thấy rằng nỗi đau có thể được nhìn theo một cách khác, nhẹ hơn, sâu hơn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.